Xin kính chào quý vị và các bạn. Hôm trước tôi đã chia sẻ cái clip số 1 nói về cái công tác thiết kế phòng cháy chữa cháy, và tựa đề của các cái video clip của tôi có tên là thiết kế phòng cháy chữa cháy từ A đến Z. Hôm nay tôi xin chia sẻ tiếp tục bài số 2 là bài thiết kế thẩm duyệt phần kiến trúc. Hẳn các bạn đã xem bài 1. Bài 1 là bài mở đầu. Bài mở đầu tôi muốn nói về việc cần thiết và việc rất quan trọng phải xác định các cái thông số ban đầu của công trình. Thì bắt đầu từ bài thứ 2 này chúng ta sẽ bắt tay vào thiết kế. Thế thì thiết kế kiến trúc là phần đầu tiên và rất quan trọng của hồ sơ thiết kế thẩm duyệt phòng cháy chữa cháy. Ở đây tôi muốn chia sẻ một cách rất là ngắn gọn và thực chiến thôi. Bài chia sẻ không hề có tính hàn lâm gì hết, mà muốn lấy một cái công trình cụ thể của chúng tôi đang làm để chia sẻ cho quý vị và các bạn cùng xem. Trên cơ sở đó kết hợp với các yêu cầu của tiêu chuẩn và quy chuẩn Việt Nam về phòng cháy chữa cháy thì chúng ta cùng đi vào giải quyết vấn đề. Tôi cho các bạn xem cái clip ở đây. Đây là cái công trình cũng nhỏ thôi, diện tích hơn 3.000 m², có 3 cái nhà kho. Phần kiến trúc thì đã được xây dựng rồi, bây giờ cần cải tạo lắp đặt hệ thống phòng cháy chữa cháy cho 3 cái nhà kho này. Cái nhiệm vụ của công ty chúng tôi là xuống khảo sát và lập thiết kế thẩm duyệt phòng cháy chữa cháy cho công trình này. Chúng ta cùng xem qua một số hình ảnh. Đây chính là hình ảnh thực tế, và sau đó tôi mời các bạn xem hồ sơ thiết kế và cái cơ sở lập luận dựa trên các quy định của văn bản pháp quy cũng như là các tiêu chuẩn quy phạm về phòng cháy chữa cháy. Các bạn cùng xem. Đây tôi hy vọng đây cũng là những cái tài liệu mà rất bổ ích đối với những bạn mới bước chân vào nghề thiết kế phòng cháy chữa cháy. Như clip trước tôi cũng chia sẻ, tôi là một người ngoại đạo, tôi là kỹ sư xây dựng chuyển sang là phòng cháy chữa cháy. Thì cái kỷ niệm đầu tiên của tôi, kỷ niệm đầu tiên là hôm đó là đi lên PC07, đi lên PC07 để bảo vệ bản vẽ thẩm duyệt phòng cháy chữa cháy. Mà trong khi đó tôi chỉ là một người thiết kế kiến trúc, và trước đó một tuần thì tôi có sửa cái bản vẽ thiết kế về phòng cháy chữa cháy, chuyên về phòng cháy chữa cháy. Cái hạng mục phòng cháy chữa cháy thì bao gồm phần báo cháy, phần chữa cháy, rồi hệ thống điện, rồi phòng bơm, rồi chống sét, vân vân. Thế thì tôi chỉ có thời gian một tuần tìm hiểu các quy định, được hướng dẫn qua loa, được các nhà chuyên môn trong công ty hướng dẫn học qua loa, sau đó sửa bản vẽ và được tung vào chiến trường luôn. Thế tôi mới lên PC07 để gặp một cái anh, dở hồ sơ ra làm việc với anh. Kể cả ngay từ phần kiến trúc tôi đã chết luôn rồi. Đấy, thưa các bạn, này chứ không phải là tôi là người làm xây dựng mà tôi qua phần kiến trúc, ngay phần kiến trúc chết luôn. Thì tôi không giấu dốt, tôi thú nhận luôn với các đồng chí, báo cáo các anh là ở đây không có trâu thì bắt bò đi cày. Các anh thông cảm. Tôi thì hôm nay là đi nhiệm vụ là lên nghe các anh hướng dẫn để về truyền đạt lại cho bộ phận chuyên môn người ta sửa chữa bản vẽ. Thế từ đó sau cái buổi đó thì nó thành cơ duyên mà để hướng tôi bước vào con đường thiết kế phòng cháy chữa cháy, làm cho tôi thấy thú vị, tôi thấy đam mê. Những cái ngày đầu tiên, ngay từ cái buổi đầu tiên, tôi không biết gì về bậc chịu lửa công trình, tôi không biết gì về cấp nguy hiểm cháy kết cấu, tôi không biết gì về lối thoát nạn ABC, vân vân và vân vân. Các anh nói mà tôi toát hết cả mồ hôi rồi. Sợ thật, nghĩ cái buổi cũng sợ, nhưng mà tôi nghĩ là ít công ty như công ty tôi sếp cũng hơi liều. Đấy nó là cái kỷ niệm đáng nhớ. Thế thì hôm nay tôi tiếp tục làm cái bài số 2 này. Cái bài số 2 này để cùng chia sẻ với những anh em mới vào nghề với một cái tinh thần hết sức là chia sẻ và cầu thị. Và rất mong
các anh em tương tác để chúng ta cùng trao đổi, nâng cao cái tay nghề nghiệp vụ của nhau. Thế bây giờ tôi xin đi vào cái nội dung của bài chia sẻ hôm nay như sau. Trước mắt là chúng ta nhìn các nội dung chính mà tôi muốn chia sẻ. Thì ở đây những cái nội dung nào tôi nói nội dung nào tôi sẽ bôi đậm cái phần đó cho cái phông chữ nó to lên, đổi nó sang màu đỏ cho nó dễ nhìn. Đấy. Trước hết là cấu hình của bản vẽ kiến trúc thì gồm những cái phần như thế nào. Đấy, để các bạn mới vào nghề các bạn nắm được. Thế về cơ bản thì cái cấu hình của bản vẽ kiến trúc của một công trình phòng cháy chữa cháy tùy theo quy mô và mức độ công trình thì nó thường nó rơi vào khoảng từ 7 bản vẽ đến 20 bản vẽ. Có công trình lớn mà cái khối lượng các hạng mục nó lặp đi lặp lại nhiều, nó có thể đến 100 bản vẽ kiến trúc, 150 bản vẽ kiến trúc. Thì ở đây là cái công trình tương đối nhỏ, vừa và nhỏ. Thì tôi thể hiện ra là 7 bản vẽ kiến trúc. Mình vẽ tương đối ngắn gọn thôi, thể hiện tương đối đầy đủ các vị trí, mặt bằng, mặt đứng, mặt cắt, ghi chú đầy đủ vật liệu sử dụng, các cao độ, các khoảng cách. Thì ở đây là đang ở trên model, tôi sẽ đi vào từng layout, lướt đến cái khung tên để anh em cùng xem tên các bản vẽ nó sẽ như thế nào. Thì cái bản vẽ thứ nhất là tôi đặt tên là bản vẽ KT1, kiến trúc 1 đấy. Tên bản vẽ là thuyết minh phần kiến trúc. Trong phần thuyết minh này thì tôi đặt 3 cái bảng. Một bảng chính ở giữa là thuyết minh kiến trúc. Trong thuyết minh kiến trúc thì tôi đưa ra các căn cứ của văn bản pháp quy, ví dụ như nghị định 136 này, rồi các quy chuẩn tiêu chuẩn về phòng cháy chữa cháy. Phần thứ hai là tôi đưa ra các nội dung về thuyết minh kiến trúc, ví dụ như nêu đơn công năng của công trình này, chiều cao các công trình là bao nhiêu, nhà kho số 1, nhà kho số 2, nhà kho số 3 là bao nhiêu, hạng nguy hiểm cháy và cháy nổ của các nhà kho là hạng gì. Ở đây tôi tra bảng của tiêu chuẩn 7336 phụ lục A tôi ra được là hạng C. Hạng C. 3 cái kho này là hạng C. Sau này các bạn sẽ quen, nhưng sẽ quen là từ cái hạng C trở lên ấy, là phải lắp đặt hệ thống chữa cháy tự động rồi. Nhưng nếu chưa quen thì ta lại tiếp tục được tra bảng 7336, nhưng đấy là của giai đoạn sau. Tôi xin đi tiếp. Đây các bạn nhìn nhóm nguy cơ phát sinh cháy phụ thuộc vào công năng và tải trọng cháy của 3 nhà đây, nhóm 5. Rồi là nhóm nguy hiểm cháy theo công năng và tải trọng của 3 nhà này, theo công năng của cả 3 nhà là nhóm F5. Cấp nguy hiểm cháy kết cấu của cả 3 nhà kho là S0. Cấp nguy hiểm cháy kết cấu thì ta lại sang cái bảng này. Cấp nguy hiểm cháy của công trình. Cấp nguy hiểm cháy của công trình này căn cứ vào đâu? Cấp nguy hiểm cháy của công trình thì ta căn cứ vào bảng 5 của tiêu chuẩn của quy chuẩn 06 năm 2022. Trang ở đây là trang 30. Đây. Sự phù hợp giữa cấp nguy hiểm cháy kết cấu của nhà công trình phòng cháy với cấp nguy hiểm cháy của các cơ kiện xây dựng đây. Ở trong cái bảng này thì tôi lấy cái bảng này tôi đưa vào trong cái bản vẽ thuyết minh phần kiến trúc rồi. Đây. Ở đây tôi có 3 nhà kho số 1, nhà kho số 2, nhà kho số 3. Tôi xin vào cái tổng mặt bằng, bản vẽ tổng mặt bằng các bạn cùng xem. Đây là nhà kho số 1, hình chữ nhật lớn. Đây là nhà kho số 2, hình rất là rích rác, nó như một con rắn ôm lấy nhà kho số 1, như một con trăn nó ôm lấy nhà kho số 1. Và đây là nhà kho số 3, nhỏ gọn, hình chữ nhật, nằm riêng ở bên này. Đấy. Thế thì 3 nhà kho này thì đều được xây dựng kết cấu bao che là tường gạch và vách tôn, cũng như là kết cấu mái là mái tôn, hệ chịu lực là cột bê tông cốt thép. Đây,
các cột bê tông cốt thép của nhà 1 đây, nhà kho 2 cũng cột bê tông cốt thép này, chịu lực đây, nhà kho 3 cũng thế, cột bê tông cốt thép chịu lực, và các vỉ kèo mái, các vỉ kèo mái là bằng thép hình. Thế thì với những cái vật liệu như thế thì chúng ta đều biết là cái gọi là cái cấp nguy hiểm cháy của cấu kiện của nó đều là K0 rồi. Tường xây không cháy, bê tông không cháy, thép không cháy, tôn không cháy, các bộ phận của nó, các cấu kiện đều là K0. Từ đó suy ra cấp nguy hiểm cháy của công trình theo kết cấu là SC0. Đây đây. Trên cơ sở đó mà cái bảng này tôi có được đây. Sau này đi các bạn đi bảo vệ hồ sơ thẩm duyệt phòng cháy cháy cũng thế. Thế là các chiến sĩ ở PC07 sẽ hỏi ta cơ sở nào các anh xác định là cái nhà kho của anh, cái công trình của anh, cái gian phòng của anh có cấp nguy hiểm cháy là S0, S1, S3 thì chúng ta phải căn cứ vào cấp nguy hiểm cháy của từng cấu kiện, tra ở trong cái bảng 5 quy chuẩn, quy chuẩn 06/2002 mà ra. Tôi xin đi tiếp. Chúng ta có được cái cấp nguy hiểm cháy công trình của ta là SC0 rồi. Thì tiếp tục, nó đang là cái chuỗi mà chúng ta đang nói về trong cái các dòng thuyết minh đây. Cấp nguy hiểm cháy của 3 nhà kho theo kết cấu đều là SC0. Bậc chịu lửa của cả 3 nhà kho ở đây tôi xác định là bậc 4. Ở đây tôi xác định là bậc 4. Nói về vấn đề bậc chịu lửa này nó tương đối phức tạp, như cái bài chia sẻ trước tôi cũng đã nói rồi. Nghĩa là chọn bậc chịu lửa phải có quá trình đánh giá tổng thể, đánh giá kỹ càng. Thế thì sơ bộ tất cả các đơn vị thiết kế phòng cháy chữa cháy nói chung, quan điểm các đơn vị cũng như là các kỹ sư thiết kế nói chung là thiên về chọn bậc chịu lửa thấp là bậc 4. Bậc 4 là bậc mà khỏi phải bọc bảo vệ để khỏi phải sơn chống cháy, đỡ tốn tiền. Trước mắt sơ bộ là chọn cái này. Thế còn nó tiết kiệm được bao nhiêu thì nó là cái phần nâng cao mà chúng tôi dự tính là sẽ bàn luận sau, đánh giá cái luận chứng kinh tế kỹ thuật giữa bậc chịu lửa 4, bậc chịu lửa 3, bậc chịu lửa 2 thì sẽ có một cái chuyên đề sau. Thế nhưng mà sơ bộ trước mắt thôi chúng ta cứ tạm lấy bậc chịu lửa nhỏ là 4. Tôi chọn bậc chịu lửa cho cả 3 nhà kho là bậc 4. Ở đây là cái bảng vào đây. Bậc chịu lửa của công trình. Cơ sở đâu để xây dựng được cái bảng này? Thì tôi căn cứ vào cái bảng 4 của quy chuẩn 06/2022. Trang số 28. Chúng ta qua cái bảng 4 ta xem. Đây là bảng sự phù hợp giữa bậc chịu lửa của nhà công trình và phòng cháy với giới hạn chịu lửa của cấu kiện xây dựng của chúng. Đây, cái bậc 4 là bậc thấp gần nhất này. Đối với cái bậc 4 này thì chúng ta thấy các cấu kiện của nó giới hạn chịu lửa như sau này: tường chịu lực, cột chịu lực và các bộ phận chịu lực khác thì chỉ định R15, nghĩa là cái giới hạn chịu lực của nó chỉ trong 15 phút. Tường ngoài không chịu lực là E15, nghĩa là độ ổn định chỉ giới hạn trong 15 phút. Sàn tầng bao gồm cả sàn áp mái, sàn hầm RAI15 thì những cái ghi như trong này, nhưng mà trong công trình cụ thể ra thì không có những hạng mục này. Tấm lợp, kể cả tấm lợp và cách nhiệt thì có RAI15, gian dầm xà gồ R15, tường trong RAI45. Bản thang thì công trình không có, những gì không có thì sẽ đều là không có. 3 nhà kho đều có bậc chịu lửa và bậc chịu lửa 4. Thế đây chính là các cái thông số đầu vào ghi trong bảng thuyết minh đây, bảng thuyết minh. Chúng ta đi tiếp. Ở phần dưới bảng thuyết minh thì sẽ là các quy định về các cái hệ thống kỹ thuật, các đường ống kỹ thuật, các panel kỹ thuật, các cái vị trí chèn khe mà các đường ống xuyên qua tường thì cũng đều trích dẫn trong tiêu chuẩn 06 rồi thôi. Nhưng tôi ghi vào đây thì đây chính là những cái thuyết minh kiến trúc này nó sẽ lặp đi lặp lại với rất nhiều công trình tương tự như công trình này.
chúng ta chỉ thêm bớt những cái hoàn cảnh cụ thể mà thôi. Đấy. Ở đây tôi xây dựng lên một cái block mẫu và mình cứ copy giữa các công trình thôi, rồi mình edit cho nó nhanh đi. Thì đây cấu hình của bản vẽ thiết kế, bản vẽ KT1 chính là phần thuyết minh chung của kiến trúc. Đó. Sang đến layout thứ hai là layout KT2, thì ở đây là bản vẽ tôi chưa đặt tên, tại vì anh em cũng đang thiết kế dang dở chứ cũng chưa xong, thì tôi nói mồm luôn, đây là bản vẽ, đây chính là bản vẽ mặt bằng tổng thể của công trình. Mặt bằng tổng thể, trên mặt bằng tổng thể này thì ta có các cái bảng chỉ tiêu như sau. Chỉ tiêu, các chỉ tiêu kiến trúc chúng ta phải liệt kê ra để các cơ quan thẩm duyệt, các cơ quan kiểm tra xem các cái hạng mục của chúng ta trong cái khuôn viên cái lô đất này của chúng ta nó chiếm chỗ như thế nào, chiều dài, chiều rộng, diện tích và mật độ như thế nào. Tổng mật độ là 100% đây. Diện tích lô đất là 3.644 m. Nhà kho số 1 864 m, nhà kho số 2 802 m, nhà kho số 3 132 m. Rồi hồ nước chữa cháy cộng phòng bơm 110,4 m. Ở đây là hiện trạng đằng sau cái nhà kho số 1 này có một cái ao nước sẵn rồi, nên là tôi sẽ thiết kế làm cái hồ nước phòng cháy cháy đảm bảo đủ dung lượng để chữa cháy. Thì ở trên này tôi sẽ làm một cái sàn và xây một cái phòng bơm nhỏ nhỏ ở đây. Đấy, thế thì diện tích quy mô của nó phải được tính ra. Rồi trạm biến áp diện tích là bao nhiêu? Đấy. Khảo sát thực tế trạm biến áp như thế nào? Đấy. Khảo sát thực tế thì cái bản đây một cái clip mà cái mặt trước mình xem là bạn phần trạm biến áp ở đâu. Đây tôi quay cái mặt trước đây, bạn nhìn đây, trạm biến áp là góc này, ngoài đây. Đó, dừng lại video. Trạm biến áp góc này thì trên cái bản vẽ thiết kế của mình từ trạm biến áp góc này, đúng góc này nha. Vẽ đứng ở đường, vị trí cổng đây, quay check vào đây, không trạm biến áp đây. Thì diện tích trạm biến áp là bao nhiêu cũng phải nêu ra, nêu lên trong cái bảng chỉ tiêu này. Thì những bảng chỉ tiêu về xây dựng thì cơ quan chuyên môn về phòng cháy cháy người ta sẽ không quan tâm sâu sát lắm đâu, nhưng phải có để người ta kiểm tra, tại vì nó là các thông số để lý luận, thì người ta cũng không quan tâm về các chỉ tiêu xây dựng của mình đâu, nhưng phải liệt kê đủ đúng, phải nó liên quan đến phần tính toán. Phòng bảo vệ kích thước 34 m, phòng bảo vệ là cái ông phòng rất quan trọng. Đấy, cái ông phòng bảo vệ này, tại vì phòng bảo vệ là phòng mà có người trực 24/24 thì theo quy định là trung tâm báo cháy, tủ báo cháy trung tâm phải đặt ở phòng bảo vệ này. Mình không xác định được cái phòng bảo vệ số 6 này thì mình không thể bóc được khối lượng báo cháy đâu. Không biết đường dây nó đi như nào, tất cả nó đi về đây, kéo từ các nhà xưởng, cái đầu báo cháy, vân vân, các thiết bị báo cháy, các đèn chuông kéo về. Thì mình không xác định điều này thì mình không thể bóc được khối lượng dài là bao nhiêu. Tiếp tục đường nội bộ. Đường nội bộ là cái ông đánh số 7 này, các phần sân đường mà người và xe cộ phương tiện có thể di chuyển. Đây là đường nội bộ. Xong cái bản vẽ số 2 là bản vẽ mặt bằng tổng thể của công trình. Ta sang tiếp bản vẽ số 3. Bản vẽ số 3 thì đây tôi cũng chưa kịp đặt tên, tất cả đều còn đang dang dở trong quá trình thiết kế, rất là nóng hổi đây. Lấy ra làm ví dụ cho các bạn xem luôn. Đây là bản vẽ mặt bằng tổng thể mái. Cái mặt bằng tổng thể mái nó cho chúng ta thấy cái điều gì? Mặt bằng tổng thể mái ấy, thì sau này chúng ta sẽ lấy đúng cái graph này, chúng ta dán vào trong cái mặt bằng thiết kế chống sét. Thì đấy là nói về cái giai đoạn sau. Nhưng mà đấy là sự liên quan đối với bản vẽ sau. Thế nhưng mà ở đây ấy, với tính chất của phần kiến trúc ấy, thì cái mặt bằng tổng thể mái này nó cho ta nhìn một cái nhìn tổng thể từ bên trên xuống, và nó không bị công năng của các cái gian phòng của các công trình làm cho chúng ta thêm rối. Nên là ở đây thì tôi lồng ghép cái đường cho xe chữa cháy và cái bãi xe chữa cháy vào cái bản vẽ này. Vào bản vẽ này kèm theo cái thuyết minh quy định về
đường cho xe chữa cháy và bãi đỗ xe chữa cháy nó như thế nào. Đấy. Thế thì quy chuẩn 06/2002 quy định là cái chiều rộng của cái bãi đỗ xe chữa cháy ấy, tối thiểu nó phải là 3,5 mét. Tôi lấy đúng 3,5 mét luôn, không lách luật nhưng lấy đúng luôn cho khỏi lãng phí. Và rồi người ta quy định là phải kẻ sơn phản quang như thế nào, các góc phải kẻ sơn phản quang, rồi là phải cắm biển như thế nào. Đây, SC là cái biển cắm ở bãi đỗ xe chữa cháy đây, biển đây. Thì quy định của nó như này, quy định đã được nói kỹ trong các quy chuẩn rồi, quy chuẩn 06, các mục của quy chuẩn 06 rồi, đây nói trong này, nhưng mà cụ thể hóa nó ra chi tiết thiết kế như thế này, cao độ như thế này, kích thước như thế này, màu trắng của mặt và chữ đỏ phản quang. Đấy. Rồi là các vạch sơn phản quang màu đỏ, rộng 100 mm và dài mỗi vạch là 400 mm. Thì đây chính là cái thiết kế của bãi đỗ xe chữa cháy. Thế ở đây có một chi tiết chúng ta cùng quan tâm là cái chiều dài của bãi đỗ xe chữa cháy này nó phải bằng bao nhiêu thì mới đảm bảo. Thì ở đây là tôi thiết kế lên nó là 20.000 mm, nghĩa là 20 m. Thế căn cứ vào đâu? Căn cứ vào cái điều đây, căn cứ vào cái mục này của quy chuẩn 06 đây. Để tôi xem căn cứ mục nào. Ở đây là tôi trở lại cái phần layout, có thể là nó model, có thể là layout và chưa hết đây. Ở bảng 6 của quy chuẩn Việt Nam 06/2002 quy định thì căn cứ để tính cái chiều dài của bãi đỗ xe chữa cháy đây, các gian phòng kho của công trình trong nhóm nguy hiểm cháy F5 đã xác định ở bên cái bảng thuyết minh tổng thể kiến trúc bây giờ, và có khối tích nhỏ hơn 28.400 mét khối và được bảo vệ bằng hệ thống sprinkler, thì chiều dài của bãi đỗ xe chữa cháy là 1/6 chu vi và không nhỏ hơn 15 mét. Thế ở đây tôi sẽ giải thích từng con số nó biết nói, từng con số biết nói luôn cho quý vị các bạn xem. Ở đây là khối tích, người ta là cái khối tích cho phép là 28.400 mét khối, nghĩa là không được vượt qua 28.400 mét khối. Thì chúng ta mới trở lại cái phần cái nhà xưởng lớn nhất, nhà xưởng nhất của ta ở đây. Đây, nhà xưởng nhất, một cạnh là 24 mét, một cạnh là 36 mét. Đấy, thế thì cái diện tích vừa mới thống kê không đâu rồi. Đây, diện tích nhà xưởng thứ nhất đây 864 mét vuông, 864 mét vuông. Thế thì chúng ta thấy cái chiều cao của cái nhà xưởng thứ nhất nó là cao đâu, chiều cao đây, chiều cao nó là 8 mét, chiều cao của nhà xưởng thứ nhất là 8 mét. Đây chúng ta nhẩm con số 8 mét, cao 8 mét mà rộng ở đây, rộng là diện tích là 864, chiều cao lớn nhất là 8 mét mà rộng diện tích xây dựng là 864, ta cứ làm tròn là 900 đi, mà chiều cao ta cứ lấy chiều cao lớn nhất ta nhân được 8972, nghĩa là khối tích mới là 7.200 mét vuông, 7.200 mét khối. Ta lấy chiều cao lớn nhất ta nhân này nha, chứ không phải lấy chiều cao trung bình nhé. Chiều cao lớn nhất nhân vào ở đây làm tròn 900 thì mới là 7.200 mét khối với 8972. Nhưng ở cái quy định của quy chuẩn 06 thì nó cho phép lên tới 28.400. Như vậy là 8972, 7.200 nhỏ hơn 28.400 rất nhiều, cho nên là thỏa mãn cái điều kiện này rồi. Và được bảo vệ bằng hệ thống sprinkler, các nhà xưởng đều được bảo vệ bằng hệ thống sprinkler. Thì vừa nãy tôi nói rồi, công trình của chúng ta hạng C thì sẽ phải lắp đặt hệ thống sprinkler. Đấy, đây cái này là tôi nói tắt thôi, còn sau này các cái buổi chia sẻ sau tôi sẽ giải thích thêm. Đấy. Chắc chắn bảo vệ hệ thống sprinkler nha. Nên chiều dài của bãi đỗ xe chữa cháy là 1/6 chu vi và không nhỏ hơn 15 mét. Thì người ta đi tìm hiểu cái chu vi của nó, đi tính chu vi của nó. Vậy tôi vẽ một cái polyline rồi, bấm vào đây, chu vi của nó đây, Ctrl 1 đây, người ta nhìn thấy cái chu vi của nó đây, chính là con số mà chuột ghi vào đây. Ta bỏ đi 3 số 0 đằng sau để đổi từ mm sang mét thì chu vi của nó là 120 mét. 120 mét trở lại cái yêu cầu quy chuẩn là 1/6 chu vi, như thế là 120 chia 6 bằng 20 mét, chính là 20.000 mm. Đây chính là cái căn nguyên mà tôi ra được ở đây là
20.000 mm, 20.000 mm và chính là 20 mét, 20 mét chiều dài bãi chữa cháy. Còn ở đây sở dĩ có cái khoảng cách 2.000 đến vách tường là khoảng cách tối thiểu, bãi chữa cháy không được gần hơn 2.000 từ mép bãi chữa cháy và tường đây. Gần nhất này, gần nhất là 2.000 rồi. Còn các khoảng cách này 2.200 và 2.025 225 đều đảm bảo. Còn cái khoảng cách xa nhất thì đây là khu vực nó hẹp, không quá xa và mình không phạm vào cái khoảng cách xa nhất mà quy chuẩn yêu cầu. Nó đâu đó nó vào khoảng 5 mét mấy. Trang giúp tôi cách xa nhất từ mép của bãi cháy đến mép công trình. Ở đây tôi chỉ kiểm tra cái khoảng cách gần nhất thì nó đảm bảo rồi, không đụng vào nào cả, không vướng cái gì cả. Chiều rộng của bãi cháy là 3,5 mét đây rồi, thỏa mãn rồi. Thì đây chính là cái tính toán bãi cháy ở trong cái bản vẽ mái, bản vẽ mái. Thì đây là cái bản vẽ mà nhìn trong layout nó là điều đó nó vào bản vẽ KT3. Hay tiếp tục đến KT4 thì đây là các bản vẽ chi tiết về kiến trúc, các bản vẽ chi tiết về kiến trúc. Thì ta đi qua cái lướt qua thì chúng ta phải nêu được lên các cái mặt bằng, mặt đứng, mặt cắt của công trình. Trên mặt cắt chúng ta phải có được cấu tạo mái để biết được mái lợp bằng gì, có cháy hay không, cháy nhiều hay cháy ít. Đây. Ở đây có trần thạch cao hay không, vẽ lên mặt cắt. Trần thạch cao thì nó sẽ liên quan đến cái việc mà sau này thi công hệ thống chữa cháy tự động. Chúng tôi mở qua cái bản vẽ chữa cháy tự động đây. Đây là bản vẽ phòng cháy cháy. Thì vừa nãy tôi nói rồi, tất cả các công trình này là hạng C nên đều phải lắp đặt hệ thống chữa cháy tự động, và nó cũng là cái điều kiện mà trong cái việc tính toán bãi đỗ xe chữa cháy đấy, vừa nói rồi đấy. Tất cả các nhà đều lắp hệ thống chữa cháy tự động thì nó rơi vào cái điều kiện đó, mà tính ra là cái chiều dài bãi chữa cháy là 20 mét đấy. Đây là cái bạn xem trước về phần phòng cháy cháy thôi, chứ mình chưa chia sẻ về phần này. Đầu screener đây. Để chúng ta mới trở lại sang cái phần bản vẽ kiến trúc. Đây, mặt bằng, mặt đứng, mặt cắt nêu được rõ cốt, cao độ của nền là bao nhiêu, cao độ của các mái là bao nhiêu, cấu tạo mái như thế nào, cấu tạo nền như thế nào. Cấu tạo nền của kho số 1 đây, bê tông nền như thế nào, rồi các gioăng lưới thép như thế nào, cấp phối ở dưới như thế nào, nó đều liên quan đến cái việc vật liệu trên đường thoát nạn, vật liệu sử dụng trên đường thoát nạn như thế nào, chứ không phải là thừa các bạn ạ. Đây là ghi chú về kết cấu đây, các cột C1 bê tông cốt thép, C2 bê tông cốt thép, C3 bê tông cốt thép, để nói lên là nó là các cái vật liệu, các kết cấu của nó không cháy đều là cấp nguy hiểm cháy của nó đều là K0, để suy ra là của toàn nhà sẽ là SC0. Ta qua cái bảng kiến trúc 5. Kiến trúc 5 cũng thế, kiến trúc 5 cũng thế các bạn, cũng đều các chi tiết mặt bằng, mặt đứng, mặt cắt. Kiến trúc 6 cũng thế, cũng đều mặt bằng, mặt đứng, mặt cắt, quanh đi quẩn lại hết kho 1 đến kho 2 rồi lại kho 3 để có được các kích thước của các cửa, các lỗ cửa như thế nào. Và đến cuối cùng là bản kiến trúc 7. Cái 7 cũng là bản quan trọng để biết được cấu tạo của các cửa như thế nào. Ở đây ta có cửa chi tiết của cửa đi D1, cửa đi D2, cửa đi D3, rồi các cửa sổ SC1, SC2, SC3 như thế nào. Thì trên cái mặt bằng này các bạn xem, trên bằng đều có ghi chú rồi đây. Ví dụ như các cửa sổ SC1 đây của nhà kho số 1 này, cửa đi D1 của nhà kho số 1. Thì tí nữa, một chút nữa tôi sẽ nói xem là các cửa này đã phù hợp chưa, đã phù hợp đối với việc quy định về phòng cháy chữa cháy của quy chuẩn 06 hay chưa. Ở đây bản vẽ kiến trúc này vẫn là chưa hoàn hảo, trên cơ sở vẫn là vừa thiết kế dựa trên hiện trạng và cải tạo những chi tiết chưa phù hợp, những cấu kiện hoặc là những kích thước chưa phù hợp, hoặc là những chủng loại vật tư vật liệu, hoặc những quy cách nào chưa phù hợp. Thì tí nữa tôi sẽ nói tại sao các cửa này có những cửa phù hợp, có những cửa chưa phù hợp. Đấy. Thì như vậy là cái phần sang cái đề mục chính là cái cấu hình của bản vẽ kiến trúc như thế nào, tôi đã chia sẻ với các bạn rồi. Cấu hình của bản vẽ kiến trúc như thế nào. Ở đây công trình tôi sơ bộ là có 7 bản vẽ kiến trúc, mặc dù chưa vẽ xong nhưng cũng lốt được khoảng 6-7% rồi, thì có thể khẳng định là chỉ
7 bản vẽ, hoặc có thể thêm một bản nữa thôi, 8 bản thôi, cũng không nhiều nữa. Có những chi tiết nào cần làm rõ thì chắc chỉ thêm một bản nữa thôi. Thế, sau khi nói xong phần này rồi thì tôi cho nó về cái phần như bình thường để chuyển sang cái mục khác. 16 và cái màu nó sang cái màu tím. Thế cái mục 2 là những vấn đề cần giải quyết về kiến trúc như thế nào. Thì mục này nó có các cái mục con từ 2.2 của 21 đâu. Chắc là chỗ này tôi đánh nhầm. 21 nó nằm đây. Tôi đánh nhầm mất 2.1 nhỉ. 2.1. Đây lại cả cuốn lại quên mất rồi. 2.1. Ủa, thôi rồi, để nó như lại nhé, trông nó lem nhem một tí. Thì từ 2.1 đến 2.6 nó là cái mục con của cái mục 2 là những vấn đề cần giải quyết về kiến trúc như thế nào. Thì tôi sẽ cho chữ nó to lên, chữ nó to lên để chúng ta cùng xem. Để giữ này để các bạn dễ theo dõi nhé. Vấn đề 2.1 là lựa chọn bậc chữ lửa của mỗi hạng mục. Thì vừa nãy cái bảng trong cái bảng thuyết minh đấy, bậc chữ lửa đây của cái bản vẽ thuyết minh phần kiến trúc đã nói rồi. Đấy, bậc chữ lửa đã nói rồi. Thế cái vấn đề này tôi ôn lại một chút của cái video clip trước, cái bài chia sẻ trước ấy, là cái bậc chữ lửa nó liên quan đến các cái đại lượng khác như thế nào ấy. Thì trở lại một chút đấy, các bạn nhớ cái hình giác đều đây, nhưng nó liên quan như thế nào. Cái clip trước có vấn đề này, clip này tôi để lại và nói qua một chút thôi. Cái bậc chữ lửa là cái thông số động, có thể lấy 4 được, có thể lấy 3 cũng được. Nó phụ thuộc vào diện tích khoang cháy này theo phụ lục H quy chuẩn 06 này. Nó phụ thuộc vào cấp nguy hiểm cháy của kết cấu phụ lục H quy chuẩn 06 này. Phụ thuộc hạng sản xuất, nghĩa là hạng nguy hiểm cháy và cháy nổ đấy 06. Phụ thuộc vào chiều cao cho phép đến nhất của nhà xưởng điểm 06. Và phụ thuộc vào khoảng cách đến các công trình bên cạnh, như là cái khoảng cách chống cháy đến các công trình bên cạnh ấy, thì nói nôm na nó là khoảng cách chống cháy lan đấy đến các công trình bên cạnh. Đấy, thế thì đây chính là cái bậc chữ lửa của công trình. Xin lỗi các bạn là cháu nhỏ nó khóc to quá, tôi để ở bên phòng bên cạnh rồi mà alo của cháu to quá nên là có gây phiền toái, thì quý vị và các bạn thông cảm dùm tôi. Nhà có con nhỏ cũng bảo mẹ cháu trông nhưng mà cũng không tránh khỏi cái việc nó sơ suất, nó sảnh nó chạy ra nó hét. Tôi xin nói tiếp là về cái bậc như đây ở đây là cái đề mục đây, lựa chọn bậc chịu lửa đây. Cho mỗi một công trình thì tôi đã chọn rồi, đây. Lựa chọn bậc chịu lửa là bậc 4 đây. Lựa chọn bậc chịu lửa là bậc 4, lựa chọn cái bậc chịu lửa là bậc 4, cháu hét to quá. Xin lỗi các bạn vì sự phiền toái này, tôi trở lại cái bài chia sẻ tiếp. Nghĩa là cái phần mà bậc chịu lửa đấy thì như ở trong bảng thuyết minh là đã chọn rồi, bậc chịu lửa của các nhà kho đều là bậc 4. Đấy, thì ta mới cho cái bậc chịu lửa này nó nhỏ lại. Ta đi sang mục khác. Cái mục tiếp theo là mà ta nói tới là cái anh để màu đỏ đây, kiểm tra khoảng cách giữa các công trình có phù hợp hay không. Thì khoảng cách giữa các hạng mục công trình như thế nào, gọi là khoảng cách các mục giữa các mục của công trình. Thì đây cái đối tượng chính mà ta cần thiết kế phòng cháy cháy cả về kiến trúc cũng như hệ thống phòng cháy cháy là 3 cái nhà kho, số 1, số 2 và số 3. Thế thì kiểm tra khoảng cách như thế nào để cho nó phù hợp và phù hợp như thế nào? Thì chúng ta thấy là cái ông kho 1 và ông kho 2 nó dính vào nhau rồi, thì đây không gọi là khoảng cách nữa. Kho 1 và kho 2 dính vào nhau rồi. Về quy định của quy chuẩn 06 ấy, thì trừ khi cái khoang cháy được hợp bởi diện tích của ông kho 1 và kho 2 hợp lại với nhau nó quá lớn rồi, nó lớn quá 25.000 m² thì phải chia ra thôi. Chứ còn nếu không thì không cần có các cái bức tường, các cái bức tường ngăn giữa kho 1 và kho 2 cũng được.
không cần có tường ngăn cháy loại 1 cũng được, tại vì là công năng của chúng đều là nhà kho, công năng giống nhau thì không cần phải ngăn bởi tường ngăn cháy và vách ngăn cháy. Đấy. Công năng giống nhau thì không cần phải ngăn, nhưng ở đây là vì công năng, vì kiến trúc, rồi là vì tiện ích. Đó, nên là mình ngăn ra như vậy. Vậy thì cái kiểm tra khoảng cách giữa nhà kho số 1 và nhà kho số 2 là không cần kiểm tra rồi, hai ông này cạnh nhau không cần kiểm tra nữa. Thì chúng ta chỉ kiểm tra cái khoảng cách giữa nhà kho số 1 và nhà kho số 3 và kiểm tra khoảng cách giữa nhà kho số 2 và nhà kho số 3 thôi. Thì ở đây cái vấn đề tôi lại nói là như vừa nãy thì mình có vẻ như nó mâu thuẫn, tại vì là ba cái ông này đều là nhà kho 1, 2, 3 đều là nhà kho, mà ông 1 với ông 3 cạnh nhau không phải kiểm tra rồi, lẽ ra là không phải ngăn rồi, thì hà cớ gì phải kiểm tra giữa hai ông này nữa. Thì cũng nói luôn là ba ông này đều là nhà kho, ok, ba ông này là nhà kho. Và kể cả ba ông này hợp vào một cũng được, lấy cái khoảng giữa này làm kho luôn cũng được. Đấy. Nhưng ở đây đã chia ra là đường đi giữa chúng rồi, đây là đường giao thông, có bãi đỗ xe chữa cháy ở giữa rồi, nên theo quy định là phải kiểm tra khoảng cách giữa ông số 3 và ông số 2 có đảm bảo hay không, và kiểm tra khoảng cách giữa ông số 1 và ông số 3 có phải đảm bảo hay không. Thế thì nếu như tôi nói luôn một cái thông tin là ở trong quy chuẩn thì quy định ấy, là nếu như mà giữa chúng ấy, giữa các nhà kho này ở cái ông kho lớn ấy, cái bức tường cao hơn nó là tường ngăn cháy loại 1, thì cái khoảng cách này không phải kiểm tra nữa, hoặc là có một số trường hợp nó sẽ được rút ngắn lại. Thì có thể tôi nói cái vấn đề này nó chưa được chuẩn xác cho lắm đâu, nhưng cái ý nó là như thế, ở trong chuyện là như thế. Thế bây giờ chúng ta kiểm tra nó như thế nào? Chúng ta kiểm tra cái khoảng cách này, chúng ta sẽ căn cứ vào cái phụ lục E2 của quy chuẩn 06, E2 trong 125, E2 trong 125. Chúng ta kiểm tra nó đây. Thì chúng ta thấy là ví dụ lấy nhà kho số 1 để kiểm tra, thì lấy nhà kho số 1 để kiểm tra, số 1 đây là đối tượng, đây là mốc đây, và ông này là ông thứ hai ở bên cạnh đây. Thì cái ông nhà kho số 1 sẽ lấy được cái cột đầu tiên này, cái bậc chịu lửa của nó là bậc chịu lửa 4 đây, cấp nguy hiểm cháy SC0 đây. Thế cái ông nhà kho số 2 sẽ là đối tượng nào trong một trong ba cột này, thì chúng ta nhìn đây có bậc chịu lửa 4 đây và cấp nguy hiểm cháy SC0 đây. Thì quy chuẩn cho phép là không dưới 9 mét, không dưới 9 mét nhá. Thì ở đây là khoảng cách của tôi đang để nó là đúng là 9 mét đây, đúng là 9 mét, đảm bảo nhá. Thì chúng ta tính tiếp, kiểm tra tiếp giữa kho 2 và kho 3 như thế nào, khoảng cách như thế nào. Thì lúc đấy là ông kho 2 là cột thứ nhất đây, bậc chịu lửa 4, cấp nguy hiểm cháy SC0. Đây, ông thứ hai đây, ông thứ hai bậc chịu lửa 4, cấp nguy hiểm cháy SC0, thì khoảng cách cũng là không dưới 9 mét. Chúng ta xem cái thực tế nó như thế nào. Thực tế khoảng cách giữa hai ông này, hai ông này đo lại chỉ được có 7,95 m thôi. Đây, các bạn xem, chỉ được có 7,95 m thôi. Thì chúng ta kiểm tra xem là có cách nào để giải không, tại vì là quy chuẩn bắt buộc là phải trên 9 mét. Thì chúng ta mới nhìn vào cái ghi chú ở đây, ghi chú thích ở đây có chú thích 3 đây. Khoảng cách đã quy định trong bảng này đối với những nhà có bậc chịu lửa 1, 2 cũng như nhà bậc 3, 4 với cấp nguy hiểm cháy SC0 thuộc hạng ABC được giảm từ 9 m xuống còn 6 m khi các nhà đó được trang bị hệ thống chữa cháy tự động cho toàn nhà. Thì chúng ta thấy nhá, chúng ta đều bậc 4 này, đều cấp SC0 này và thuộc hạng C này, chứng tỏ là nằm trong này rồi, nằm trong những điều mà chú thích 3 quy định rồi. Và như vừa nãy tôi vừa show lên cái hệ thống chữa cháy tự động ấy, là công trình này là có chữa cháy tự động cho toàn các nhà xưởng đây, các bạn nhìn đây, xưởng từ nhà kho 1 đây, nhà kho 2 dĩ rác đây, nhà kho 3 đây, đều có các đầu full sprinkler đây, tay nhánh D25 ngoài đường ống chính đây, dẫn đến phòng bơm đây, từ nước từ 2 ống này, 2 ống đi từ phòng bơm này, phòng cháy đây, chạy ra. Đấy. Thì chứng tỏ là anh này thỏa mãn rồi nhá, anh này thỏa mãn rồi, thế là thỏa mãn chú thích 3 rồi, thì khoảng cách được giảm từ 9 m xuống còn 6 m. Thì ở đây tôi để là
không phải tôi để mà là tôi kiểm tra, tôi thấy là hai cái nhà kho đã xây rồi, kiến trúc đã xây xong rồi, tôi đo lại được có 7,95 m thôi, nó nhỏ hơn 9 m nhưng nó lớn hơn 6 m, vậy là vẫn đảm bảo, tại vì là hai đồng chí này đều có hệ thống sprinkler chạy tự động đảm bảo chú thích 3. Đấy là cái kiểm tra cái khoảng cách an toàn giữa các công trình. Đấy, chúng ta xong cái phần này nhé, xong rồi chúng ta cho nó nhỏ lại. 16 trở về chữ tím. Để kiểm tra xem là có đảm bảo thông gió tự nhiên hay không, có đảm bảo thông gió tự nhiên không. Thì trước hết là về phần kiến trúc ta kiểm tra nó có đảm bảo thông gió tự nhiên không đã. Nếu đảm bảo thì tốt, còn không đảm bảo thì bắt buộc phải dùng hệ thống thông gió và cấp oxy tươi cưỡng bức, dùng các cái quạt ấy, thì nó sẽ chi phí đầu tư nó sẽ nâng lên rồi, chủ tư cuống cuồng rồi, chúng ta cũng không thích điều đó xảy ra. Cái nào thông gió được thì thông gió, dùng thông gió tự nhiên cái đã. Đấy. Thế thì cái này thì sẽ căn cứ vào cái phụ lục D của quy chuẩn 06, và phụ D là trang 114. Quy định về bảo vệ chống khói này. Thì tôi đi một phát đến cái chỗ cần tìm để giải cái bài toán thông gió tự nhiên, không đi liên miên, tại vì trong quy chuẩn quy định rất là nhiều, nếu mà nói hết thì không thể đủ thời lượng, không thể đủ sức, cũng như là không thể đủ thời gian để mà tìm tòi được, đi về những cái cần đi, tìm cái cần tìm. Nếu tôi đi đến cái chú thích 2 để xem nó có thông gió tự nhiên được hay không, thì chúng ta lại phải dở lại chúng ta phải xem các bản vẽ phần kiến trúc. Đây chính là cái mặt bằng của nhà kho 1 đây, ta kiểm tra nhà kho 1 trước nhá. Cái trên mặt bằng có các ô cửa sổ SC1 đây, SC1 đây rất nhiều, xung quanh giữa các nhịp cột đều có cửa sổ hết, SC1 đây, kích thước của nó đều được dim đây. Mặt đứng đây, nhìn mặt đứng là nhìn mặt đứng và mặt cắt để kiểm tra cái thông gió tự nhiên nhé. Chúng ta kiểm tra cái nhà kho số 1 xem. Ở đây là nó quy định là các bức tường đây không được quá 40 m. Các bức tường đối nhau không được kiểm tra 40 m thì mới kiểm tra thông gió tự nhiên theo cái chú thích này được. Chúng ta thấy là hai bức tường phương ngắn là cách nhau 36 m và hai bức tường cạnh dài là cách nhau 24 m, như vậy là đều nhỏ hơn 40 m chiều dài khoảng cách, nên là chúng ta kiểm tra theo cái chú thích 1 này được. Chúng ta thấy nhé, chú thích 1 của quyển 06 nói là cái mép trên của cửa không thấp hơn 2,5 m và cái mép dưới của cửa không cao quá 1,5 m tính từ mặt sàn. Thì tôi kiểm tra và tôi cho nó đúng luôn theo cái đầu mút mà cái ngưỡng mà anh quy định, cái mép trên không được cao quá 2,5 m, tôi để đúng 2,5 m, mà cái mép dưới không thấp hơn 1,5 m thì tôi để cái mép dưới là 1 m. Thì điều chỉnh của cửa sổ nó có kích thước là cao 1 m, cao 1,5 m, cao 1,5 m, dài 2,1 m. Cái chiều dài 2,1 thì nó sẽ để cho tính toán cái thông số thứ hai mà tôi nói ở chú thích 1 đây. Thông số thứ hai là với chiều rộng tối thiểu 0,24 mét vuông mét dài, với chiều rộng tối thiểu 0,24 mét dài cửa cho 1 mét dài tường. Đấy, nghĩa là như thế nào? Nghĩa là cứ 1 mét dài tường chạy từ trục 1 đến trục 5 thì chúng ta phải có 0,24 mét dài cửa. Đấy. Thế cái cách kiểm tra là ta sẽ cộng cái chiều rộng của tất cả các cái ô cửa sổ này lại. Đấy. Xong rồi ta chia cho cái chiều dài từ trục 1 đến trục 5, xem cái tỷ số đấy, nếu như cái tỷ số đấy nó lớn hơn 0,24/1 thì đạt yêu cầu, còn tỷ số đấy nó nhỏ hơn 0,4/1 nghĩa là chiều rộng của cửa này chúng ta quá ít, chúng ta phải mở thêm các lỗ cửa, hoặc là số lỗ cửa mở thêm, hoặc là chiều rộng các lỗ cửa chúng ta phải mở nó lớn lên. Đấy. Có thể dài ra như này. Đấy. Dài ra, mép trên mép dưới vẫn phải đảm bảo như phần 1 của chú ý 1 đã nói, nghĩa là ông trên không được thấp hơn 2,5 m và ông mép dưới không được cao hơn 1,5 m. Đấy. Còn cái khoản thứ hai là kiểm tra mỗi 1 mét dài tường phải có 0,24 mét dài cửa là như thế. Nếu đảm bảo yêu cầu này thì
thì cái nhà số 1 này, cái nhà kho số 1 này sẽ đảm bảo được thông gió tự nhiên, không phải lắp các cái quạt và đường ống gió để hút nữa, tốn tiền, tốn thời gian, lãng phí. Thế chúng ta xem cái nhà kho số 2 này, thì cái nhà kho số 2 này tôi thấy là ông này có vấn đề rồi, ông này nhìn trên mặt bằng ít cửa lắm. Ví dụ như cái cạnh trục mà tôi đang dây chuột đây thì đây, có vẻ cửa còn dày một chút. Các cửa thì quy cách về cao độ và mép trên mép dưới vẫn thế. Đây, cạnh này thì chính là cái cạnh bên của nhà kho 1 đây, đảm bảo về mép trên mép dưới. Đây, cạnh đây cũng thế. Nhưng sang đến cái cạnh phía ngoài đây thì trên cả cái chiều dài này không có một ô cửa nào. Như vậy là chủ tư sẽ phải trổ cửa. Tôi sẽ phải tư vấn chủ tư trổ cái lỗ cửa đây. Đây, cạnh bên này thế, cạnh trục H cũng thế, các bạn nhìn thấy nó rất là ít ô cửa sổ. Đây, thì sẽ không đảm bảo thông gió tự nhiên đâu. Nhìn qua kinh nghiệm của tôi về việc làm một số hồ sơ, rất nhiều hồ sơ rồi, kiến trúc rồi, thì như này là chắc chắn là không đảm bảo nhá. Thế còn khoảng cách giữa các bức tường đối nhau người ta cho 40 mét thì đây là quá đảm bảo rồi. Quá đảm bảo rồi. Khoảng cách này từ trục H đến trục D này nó đâu có khoảng gần 20 mét thôi. Đấy, quá đảm bảo. Cái việc giải nhiều bài toán thông gió tự nhiên là chúng ta phải sửa các cái cửa sổ, thêm nhiều cửa sổ vào để thông gió tự nhiên, sẽ không phải dùng hệ thống tăng áp hút khói nữa. Đấy là cái vấn đề mà kiến trúc cần phải giải quyết. Đấy. Thì cái mục 23 nó là như thế thôi. Tôi xin đi vào mục tiếp cho anh này trở về đây. Bây giờ thiết kế đường cho xe chữa cháy. Ông này vừa nói ở vừa nãy rồi, vừa nói ở cái bản vẽ mái rồi đúng không ạ? Tôi nói rất chi tiết cái đường cho xe chữa cháy thiết kế như thế nào, chiều rộng quy định nào, chiều dài quy định nào, tính toán ra 20 mét đấy. Bạn xem lại phần trước nhé. Cái mục tiếp theo là kiểm tra cái khoảng cách thoát nạn trong các cái hạng mục công trình như thế nào. Ở đây ấy, thì cái việc mà cái lối thoát nạn ấy, theo cái phụ lục G của quy chuẩn 06 nó có rất nhiều. Ở đây tôi xin chia sẻ cái sơ khai nhất thôi, cái sơ khai nhất và cũng là cái ý chính nhất mà khi bảo vệ một cái bản vẽ thẩm duyệt phòng cháy cháy phần kiến trúc, chúng ta phải đối đầu với ông này cái vấn đề này đầu tiên, và hầu như là các anh em PC07 có hỏi xoáy vấn đề này, còn những cái phần nâng cao chưa chắc họ đã hỏi. Những phần cao siêu chắc chắn họ không hỏi đâu, không ai có nhiều thời gian để hỏi những cái đấy cả. Và cũng có thể một số nơi người ta hỏi thì phần đấy nó khó hơn một chút, thì tôi sẽ nói ở những cái chuyên mục sau. Thế đây tôi nói là cái phần kiểm tra cái khoảng cách thoát nạn như thế nào, thì chúng ta qua cái bảng G3. Trước mắt là kiểm tra cái bảng G3 cái trang 145 quy chuẩn 06 vậy. Này, người ta quy định cho cái khoảng cách thoát nạn, cái lối thoát nạn mà bảng G3 nó quy định. Thì chúng ta xem cái bảng G3 nó quy định là khoảng cách giới hạn cho phép từ chỗ làm việc xa nhất đến lối thoát nạn gần nhất của nhà sản xuất là bao nhiêu đây. Thì tôi lý giải trên mặt bằng luôn cái lối thoát nạn gần nhất là như thế nào và cái chỗ làm việc xa nhất là như thế nào. Ví dụ nhìn trên cái mặt bằng đơn giản nhất là cái mặt bằng nhà kho số 1 đây, thì nó có mỗi một cái cửa chính D1 nó rộng 4,8 m là cửa để mà chạy ra thôi. Thì đây chính là cái lối thoát nạn gần nhất đây. Thế cái khoảng cách xa nhất của nó thì nhìn vào mắt thường ta thấy là nó chính là cái góc của cái cột đây, cột trục 1G, một trục 1G. Chúng ta thử đo từ đây đến đây là bao mét này. Mép này cũng được, chênh nhau tí rồi, người ta đo cái mép cửa này. Thì cái góc này ta đo được 27,5 m. Ta đo tiếp từ cái góc này. Đây chính là vị trí, góc này vị trí 1A đây. Vị trí đúng không? Vị trí giao trục 1A cho đến cái mép cửa đây. Thì chính là quy chuẩn nói đấy, là từ vị trí làm việc xa nhất đến mép của cửa thoát hiểm gần nhất, chính là cái mép này đây. Thì đo được 28,2 m đây. Thì chúng ta cùng xem cái bảng G3 này như thế nào. Ở G3 người ta nói ấy, là cái khối tích đây, khối tích của gian phòng tính bằng đơn vị 1.000 m2. Trong trường hợp nhỏ hơn 15.000 m2 thì tính theo cái hàng lớn này, cái hàng lớn thứ nhất của cái bảng này. Thì vừa nãy chúng ta vừa mới tính là cái nhà kho số 1 là nhà kho lớn nhất, khối tích của nó chúng ta tính là lấy kịch kim chiều cao lớn nhất là 8 m nhân với lại diện tích lớn nhất là 9.000 m mới có 7.200 m2, thì nhỏ hơn rất nhiều so với 15.000
11.000 đây, trên 15.000 khối tích mà quy định đây. Thì như vậy là nhỏ hơn rất nhiều rồi, nó thuộc vào trường hợp này. Thì cái hạng của chúng ta là hạng C thì nó thuộc trường hợp đây, C1, C2, C3 đây. Bậc trị lửa 4 đây, bậc trị lửa 4. Trên này cũng có bậc trị lửa 4 này, nhưng mà trên này lại là bậc trị lửa 4 và tương ứng với cấp nguy hiểm cháy SC0, vậy ta lấy cái hàng trên này. Thì ở đây là lại có 3 trường hợp xảy ra, là ở đây người ta nói là khoảng cách tính bằng mét khi mật độ dòng người thoát nạn trên lối đi chung là số người trên mét vuông nếu như nhỏ hơn 1, hoặc là cái thứ hai là đi từ 1 đến 3 và cái thứ ba là từ 3 đến 5, thì các trường hợp nó sẽ rơi vào cái kích thước mà chúng ta vừa dim được ấy, chính là cái khoảng cách giới hạn cho phép từ chỗ làm việc xa nhất đến lối thoát nạn gần nhất của nhà sản xuất ấy, nó phải lớn hơn. Đấy, nó phải lớn hơn ba cái thông số tương ứng này, 40, 25 và 15. Bây giờ chúng ta trở lại cái bản vẽ mà chúng ta vừa dim ấy, ví dụ ấy, thì cái khoảng cách thứ nhất là 28 m, chỗ làm việc xa nhất đến mét gần nhất thoát nạn. Khoảng cách thứ hai là 27,5 m. Thì nó rơi vào cái vị trí nào, trên chỗ đứng nào nhỉ? Như thế là nó nhỏ hơn cái ông này rồi, nó nhỏ hơn cái trường hợp thứ nhất ấy. Nghĩa là khi mà mật độ dòng người thoát nạn trên lối đi chung ấy, người trên mét vuông ấy mà nhỏ hơn một người, nghĩa là cái lối đi chung để mà ra, ý ra hiểu là cái lối đi chung để mà ra cái lối thoát nạn này nó quá nhỏ đến nỗi mà chỉ có một người trên 1 mét vuông thôi, thì không mà xin lỗi các bạn, ý là như thế này, ý là như thế này. Cái ông này là ông cho phép 40 mét, 40 mét là như thế này, nghĩa là cái số người ít chỉ có một người trên 1 mét vuông thôi. Thế còn cái thứ hai ấy, là trường hợp nó lớn hơn, là từ 1 đến 3 người trên 1 mét vuông lối đi chung, không phải lối đi quá nhỏ mà là số người ít hay số người nhiều. Đấy. Cái ông thứ ba là từ 3 đến 5 người trên 1 mét vuông thoát nạn trên lối đi chung, thì cái khoảng cách nó lại chỉ cho phép là 15 mét thôi. Ý là ông đông người ấy thì cái khoảng cách này phải rút ngắn lại, nghĩa là ông không được làm việc ở xa chỗ này, cái bức tường phải dịch tới đây, hoặc là cái cửa phải mở rộng đây, hoặc là thêm nhiều cái lối thoát nạn nữa. Đấy, các phương án ABC có thể để ông giảm thiểu làm sao cho cái khoảng cách lớn nhất thoát nạn nó chỉ là 15 mét thôi. Thế còn cái trường hợp ở giữa ấy, là nếu số người nó vừa ấy, mà mật độ từ 1 đến 3 người trên 1 mét vuông thoát nạn ấy, thì cho phép là 25 mét. Đấy, cho phép là 25 mét. Thế còn cái trường hợp thứ ba là quá ít người, nhỏ hơn một người trên mét vuông thì cho phép là 40 mét. Đấy, như vậy là chúng ta ở đây chúng ta là thỏa mãn đồng chí nào, nghĩa là lớn hơn 25 rồi, nghĩa là hai trường hợp 1 và 2 thỏa mãn rồi. Thế còn cái trường hợp thứ ba thôi, trong cái kho này ấy, nó đừng có quá nhiều người để mà chia ra, để mà người ta tính trên cái phép tính quy ước của người ta là số người trên mỗi mét vuông từ 3 đến 5 thì mới là không thỏa mãn thôi. Đấy, cái cách kiểm tra là như thế, cách kiểm tra của các lối thoát nạn là như thế. Trên bản vẽ mặt bằng kiến trúc đây chúng ta cũng phải vẽ, chúng ta cũng phải dim ra để bảo vệ với các cán bộ đây, thuyết minh anh em xem chứ không nói bằng mồm, bằng con số cụ thể. Đấy, trên bản vẽ kiến trúc phải dim các thông số này. Tiếp theo là chúng ta đi đến phần đây, phần cuối cùng rồi, cuối cùng của bài giảng cũng hơi dài, chứ lúc nào tôi nói được ngắn cả, nhưng mà có thể là tôi nói nó chưa quen, hoặc là kiến thức nó nhiều quá thì tùy các bạn đánh giá. Nhưng tôi thấy tôi nói cũng tương đối nhanh, nó cướp lời đấy, mà vẫn thấy nó dài. Chúng ta đi đến phần cuối là đây, kiểm tra các cái cửa hiện trạng. Như vậy tôi nói ấy, là các cái cửa này ấy, thì nó là các cái cửa mà lịch sử để lại thôi, của chủ tư đã làm sẵn rồi, thì bây giờ tôi vào thiết kế và cải tạo lại cả về phần kiến trúc cũng như là lắp đặt mới phòng cháy cháy, thì mình có trách nhiệm mình kiểm tra xem là nó đã đạt chưa. Để chúng ta nhìn nhé, nhìn trên mặt bằng đây. Thì cái ông thứ nhất là ông D1 đây, ông D1 thì là cái cửa cuốn, D1 là cửa cuốn. Tôi trở lại cái clip ban đầu tôi quay về ông này, clip ban đầu tôi quay về ông đây là cửa cuốn này, tôi đứng ở trong xưởng thì quay ra. D1 là cửa cuốn lòng thép này, sắt thép đây, đây nha, nói có sách mách có chứng nhé, đây là thực chiến mà. Đây ông D1 thực tế mà các bạn, chứ không phải là lý thuyết gì cả. D1 là cửa cuốn rồi nhé. Chúng ta xem tiếp xem là cái cửa đi, chúng ta xem tiếp là cái cửa đi của cái nhà xưởng thứ hai nó là dạng cửa gì. Đây, chúng ta nhìn đây thì cái nhà xưởng thứ hai cái mặt bằng được rồi, bằng đây
nhìn trên cái mặt bằng tổng thể đi, bằng tổng thể thì cho nó tổng quan luôn. Thì là cửa D2 đây nó là cửa lùa rồi. Như vậy D1 cửa cuốn, D2 cửa lùa. Ông D4 này của cái nhà kho thứ ba này cũng là cửa lùa nốt này. Đấy, cửa lùa nốt. Xem một số hình ảnh này để biết nó có đúng hay không, hay là tôi nói sai. Clip đây là cái cửa vào cái nhà xưởng thứ hai đây các bạn nhìn đúng là cửa lùa không ạ? Cửa lùa nhá, cửa lùa. Cái D3 sẽ ở đằng sau, nhưng mà chúng ta đã xem qua D1 và D2 rồi. Như vậy là ta xem là nó có đạt hay không. Đây, trở lại cái chuyên mục chia sẻ, kiểm tra các cửa hiện trạng xem có đạt hay không, kiểm tra như thế nào, quy chuẩn có cho phép không. Thì đi vào cái mục là 3.2.3 của quy chuẩn 06 ấy, 3.2.3 3.2.3 của quy chuẩn 06 đây. Thì đúng 3.2.3 này, 3.2.3 không trang 30. Giờ tìm trang với nhau, trang 37, trang 37 đây. Để 3.2.3 đây. 3.2.3 người ta nói là các cái lối ra không được coi là, các lối ra này không được coi là lối thoát nạn nếu trên lối ra này có đặt cửa có cánh mở kiểu trượt hoặc xếp hoặc cuốn. Như vậy là xong phim rồi đấy. Như vậy là cái bố này, cái bố nhà kho thứ nhất này có mỗi độc nhất một lối ra mà ông lại để cửa cuốn rồi, hay chết rồi, không được rồi. Cửa cuốn thì thoát nạn nó rất là chậm, đúng không? Ông mở lừ từ dưới lên bao giờ cho nó đủ lỗ để ông chui ra, đập mặt vào ngã xuống ngất luôn tại chỗ. Cửa trượt cũng thế, cái cơ cấu mở của ông trượt này từ trái sang phải nó không phù hợp với chiều chuyển động thoát nạn từ trong ra ngoài. Ở đây bắt buộc phải là cửa cánh mở theo chiều từ trong ra ngoài, Đấy, như thế là quy chuẩn không cho phép dùng cửa cuốn, cửa quay chiều ngược lại này, cửa xếp, cửa trượt này là sai bét rồi. Như vậy là công ty tôi sẽ phải tư vấn chủ tư là thay hết các cửa này bằng cửa cánh mở ra ngoài, các cửa cánh mở ra ngoài rồi. Hoặc không, ông muốn giữ cái này và làm cửa khác thoát nạn phù hợp. Như vậy là cái bài này tôi cố gắng nói tương đối nhanh một chút để cho cái thời lượng nó không quá dài, và sau khi nói thì tôi sẽ dim lại các cái mục chính để các bạn tìm theo thời gian. Bạn nào quan tâm đến vấn đề nào thì mình đánh và mình tìm cho nó nhanh. Thì trong quá trình chia sẻ tôi cũng rút kinh nghiệm và cải tiến dần dần. Thì cũng rất mong được tương tác với các bạn để chúng ta cùng trao đổi cho cái video nó sum tụ hơn một chút, cũng như là để anh em ta chia sẻ kiến thức. Đó, kiến thức là kiến thức mở. Thì tôi cũng là từ người kỹ sư xây dựng mà sang làm anh phòng cháy chữa cháy được vài năm rồi, trên dưới 30-40 công trình thẩm duyệt và thi công rồi, cũng có cho mình những cái kinh nghiệm đau thương cũng như là những cái bài học bổ ích. Thì cũng ở đây là trong lúc rỗi rãi cũng mang ra chia sẻ YouTube để cho anh em cùng xem, hy vọng cái kênh của mình được phát triển. Thì xin chúc anh em buổi tối vui vẻ, và mong muốn là anh em tương tác để cho chúng ta có nhiều điều kiện về học hỏi nhau hơn. Xin chào tạm biệt anh em nhé. Hẹn gặp anh em ở bài số 3. Bài số 3 thì tôi cũng sẽ chia sẻ tiếp tục về phần kiến trúc thôi. Sau khi xong ngon lành về kiến trúc thì chúng ta sẽ đi sang vấn đề phòng cháy chữa cháy anh em nhé. Xin tạm biệt anh em.